Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất. Hãy bấm đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin chiều nay. Tuyển Việt Nam muốn mang lại hạnh phúc nhân ngày Quốc khánh của dân tộc Việt Nam. Đó là phát biểu của huấn luyện viên Park Hang-seo trong cuộc họp báo trước trận đấu với đội tuyển Ả Rập Xê Út tại vòng loại thứ 3 World Cup 2022. Huấn luyện viên Park Hang-seo chia sẻ như sau. Sau đây sẽ là những nội dung chính xuất hiện trong bản tin ngày hôm nay. Mọi thứ đều tốt nhưng họp báo quá thiếu chuyên nghiệp. Ở buổi họp báo trước thềm trận đấu thì ban tổ chức bên phía Ả Rập Xê Út đã thể hiện những hình ảnh hoàn toàn trái ngược với cái cách mà họ tiếp đón long trọng khi chúng ta đặt chân đến thủ đô Riyadh. Trong buổi họp báo ngày hôm qua, thầy Park đã xuất hiện với vẻ mặt không hài lòng, lại bảo chờ. Sau đó thầy Park lại hỏi về việc nếu chờ thì sẽ ngồi ở phòng chờ nào, vì bình thường ở các buổi họp báo quốc tế, ở những giải đấu tầm cỡ như thế này sẽ có phòng chờ dành riêng bị cho những câu hỏi như thế này. Điều này khiến cho ông Park rất bực mình và ông đã phải gắt lên rằng chúng tôi giờ phải chờ đây sao? Sau đó thầy Park và Quế Hải đã đi thẳng lên trong hoàn cảnh này ở một buổi họp báo trang trọng, có đông đảo phóng viên trong nước và quốc tế. Một khung cảnh tương đối lộn xộn ở thời điểm họp báo đáng ra cần phải diễn ra một cách nghiêm túc, trang trọng, trong gây khó chịu cho huấn luyện viên Park Hang-seo. Chốt danh sách đội tuyển Việt Nam với Ả Rập Xê Út, huấn luyện viên Park Hang-seo loại 2 cầu thủ. Đội tuyển Việt Nam sang Ả Rập Xê Út có tổng cộng 25 cầu thủ. Tuy nhiên theo điều lệ của vòng loại thứ 3 World Cup 2022 khu vực châu Á, mỗi đội chỉ được đăng ký 23 cầu thủ cho mỗi trận đấu. Do vậy huấn luyện viên Park Hang-seo phải gạch đi 2 cái tên. Tiền vệ Lê Tiến Anh và tiền đạo Hồ Tuấn Tài là 2 cầu thủ không được chọn vào danh sách đăng ký thi đấu của đội tuyển Việt Nam ở trận đấu với Ả Rập Xê Út. Đối với Tiến Anh là quyết định không có bất ngờ của huấn luyện viên Park Hang-seo, bởi cầu thủ này vẫn là tân binh của đội tuyển Việt Nam và mới bị chấn thương. Đây là lần đầu tiên đội tuyển Việt Nam thi đấu ở vòng loại thứ 3 World Cup khu vực châu Á. Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo là đại diện duy nhất của khu vực Đông Nam Á tiến đến vòng đấu này. Với chúng ta, đây là lịch sử. Đội tuyển Việt Nam có một chút bất lợi về mặt lực lượng khi một số trụ cột như trung vệ Bùi Tiến Dũng, hậu vệ Đoàn Hậu hay tiền vệ Trần Minh Vương gặp chấn thương. Trong khi đó thì Công Phượng không có mặt ở trận đấu này do bận việc gia đình. Tuy nhiên về mặt tích cực của quá trình chuẩn bị là đội tuyển Việt Nam đang thích nghi rất tốt với điều kiện khí hậu tại nước bạn. Bên cạnh đó, lực lượng mà huấn luyện viên Park Hang-seo mang tới Ả Rập Xê Út đều trong trạng thái sung mãn khi các trường hợp chấn thương đều đã hoàn toàn bình phục. Cờ Việt Nam đỏ rực quanh sân thi đấu đẹp như ngoại ngành. Khi đội tuyển Việt Nam ra sân làm quen với Mersun Park thì các màn hình ở trên sân, trong đó có những màn hình lớn phục vụ cho công tác VAR và các màn hình nhỏ phụ ở khu vực các khán đài đều hiện của đội ngũ hậu cần. Khi ông đi sắp xếp các dụng cụ tập luyện ở trên sân một cách rất vui vẻ. Sau đó thì cả đội đến với bài tập chuyền bóng ở cự ly Cần Thơ. Một điểm đáng chú ý là Tuấn Anh tập chuyền rất nhiều bằng chân không thuận. Đây là những tín hiệu về việc làm mới đội tuyển Việt Nam từ chính những nhân tố vốn đã quen thuộc và cũ. Chúng ta thì lúc này có một tin rất vui, đó là không một cầu thủ nào dính chấn thương trong số 23 cầu thủ và toàn bộ đã thật sự sẵn sàng. Trong quá khứ thì chúng ta đã từng thua đội bóng này đến 4-0 rồi 5-0 và đây sẽ là một cái cơ hội để huấn luyện viên Park Hang-seo cùng các cầu thủ sẽ có thể có một điều gì đấy bất ngờ sắp dành cho Ả Rập Xê Út. Đó là một niềm tin. Họ đã không quan tâm đến chúng ta, họ đã không quan tâm đến Việt Nam của chúng ta. Mình coi đây lại là một lợi thế của đội tuyển chúng ta. Chất lượng mặt sân đã được kiểm duyệt bởi AFC, được kiểm duyệt bởi FIFA thì mặt sân nhìn rất là đẹp, có một cái bề ngoài nó cũng được trang hoàng rất là tuyệt vời, mặt cỏ khá là êm. Thủ môn thì Tấn Trường hay Văn Lâm đều là một sự lựa chọn cực kỳ khó khăn, vì đây là những thủ môn có cái khả năng chuyên môn tốt và có những điểm mạnh khác nhau. Đội tuyển Việt Nam nhận lời khuyên đắt giá trước khi gặp Ả Rập Xê Út. Thông điệp cảm xúc Ngọc Hải truyền tải ở buổi tập nêu cao tinh thần đội tuyển Việt Nam.
Vì sao đội Ả Rập Xê Út muốn tấn công vào cánh phải của tuyển Việt Nam? Huấn luyện viên Park làm điều đặc biệt trước trận đánh lớn của đội tuyển Việt Nam. Đội tuyển quốc gia Việt Nam luôn đáng gờm khi bị đánh giá thấp hơn đối thủ. Bây giờ sẽ là thông tin chi tiết. Đội tuyển Việt Nam nhận lời khuyên đắt giá trước khi gặp Ả Rập Xê Út. Trong chia sẻ mới đây với truyền thông, Aaron Stevens, cầu thủ từng chơi bóng tại V-League đã mách nước cho đội tuyển Việt Nam, đồng thời chỉ ra cái tên anh tin rằng sẽ tỏa sáng trước Ả Rập Xê Út. Ở lượt trận đầu tiên vòng loại 3 World Cup 2022, tuyển Việt Nam sẽ chạm trán thử thách vô cùng khó khăn mang tên Ả Rập Xê Út. Ngoài việc phải làm khách, chúng ta cũng bị đánh giá thấp hơn nhiều so với đối thủ bởi kinh nghiệm thi đấu ở sân chơi châu lục và đẳng cấp chinh chiến. Vì thế rất nhiều người lo ngại cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Mới đây, trong chia sẻ với truyền thông, cựu tiền đạo từng khoác áo Thanh Hóa và Hải Phòng tại V-League là Aaron Stevens vừa có những phát biểu nhằm mách nước cho đội tuyển Việt Nam cũng như chỉ ra cái tên mà anh tin rằng có thể tỏa sáng ở trận đấu tới. Cụ thể, Stevens cho biết tuyển Việt Nam phải hết sức thận trọng trong 15-20 phút đầu. Tôi nghĩ ngay sau tiếng còi khai cuộc, Ả Rập Xê Út sẽ dồn đội hình lên, chơi bóng nhanh để gây sức ép. Tuy nhiên, nếu tuyển Việt Nam bình tĩnh, giữ được thế trận, bảo toàn tỷ số không đều càng lâu thì đội chủ nhà sẽ càng nôn nóng. Đến lúc đó các khoảng trống sẽ lộ ra để tuyển Việt Nam phản công. Chúng ta đều hiểu rằng các cầu thủ Ả Rập Xê Út sẽ có lợi thế về thể lực, nhưng tôi nghĩ điều đó không thể quyết định tất cả. Nếu ai đó có thể thực hiện những đường chuyền sắc sảo cho Tiến Linh, tôi tin rằng cậu ấy sẽ ghi bàn. Thi đấu trên sân khách là một thử thách khó khăn, nhưng trong bóng đá, điều gì cũng có thể xảy ra. Hãy chờ xem. Chia sẻ của Stevens vừa là lời gợi mở cho thầy Park, vừa là sự tiếp lửa mà chân sút này dành cho tuyển Việt Nam trước khi chúng ta bước vào trận đấu quan trọng phía trước gặp Ả Rập Xê Út. Bên cạnh những thử thách từ sức mạnh đối thủ, các cầu thủ Việt Nam cũng sẽ phải vượt qua trở ngại lớn về thời tiết khi mà nhiệt độ sẽ là rất nóng. Tuy nhiên với quyết tâm cùng khao khát, chúng ta có quyền tin vào những kết quả khả quan cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Tin tiếp theo, thông điệp cảm xúc Ngọc Hải truyền tải ở buổi tập, nêu cao tinh thần đội tuyển Việt Nam. Quế Ngọc Hải là đội trưởng đội tuyển Việt Nam, vì thế trung vệ này luôn có những thông điệp ý nghĩa và cảm xúc gửi tới các đồng đội trong buổi tập để giúp toàn đội nêu cao tinh thần chiến đấu. Đội tuyển Việt Nam đã có 4 buổi tập tại Ả Rập Xê Út để sẵn sàng cho trận đấu gặp đội chủ nhà vào rạng sáng ngày 3 tháng 9 tới. Đây là thử thách vô cùng khó khăn dành cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo bởi đối phương là đội bóng hàng đầu châu lục. Tuy nhiên, tinh thần quyết tâm, khao khát chiến thắng là điều dễ dàng nhận thấy ở các cầu thủ. Điều ấy được truyền đi từ chính người đội trưởng Quế Ngọc Hải. Cụ thể, trong tiết lộ mới đây, ở các buổi tập của tuyển Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo thường có quãng thời gian im lặng để các cầu thủ tự trao đổi với nhau. Đặc biệt, với tư cách là người đội trưởng, Quế Ngọc Hải thường xuyên động viên các đồng đội. Trong đó, theo tiết lộ, ở buổi tập gần đây, sau khi chứng kiến các cầu thủ đá cánh tạt bóng không chính xác, còn những tiền đạo như Tiến Linh chưa thể tung ra pha dứt điểm gọn gàng, Ngọc Hải đã ngay lập tức truyền đi thông điệp với các đồng đội khi nhấn mạnh: tự tin lên nào, mạnh mẽ, dứt khoát và chính xác hơn nữa, anh em ơi, toàn đội cố lên nào. Chỉ một câu ngắn gọn, song Ngọc Hải đã khơi dậy và nêu cao tinh thần quyết tâm của tuyển Việt Nam trong chiến dịch vòng loại 3 World Cup 2022 sắp tới. Và sau những lời động viên ấy, Hồng Duy, Văn Thanh, Xuân Trường, Quang Hải hay Tiến Linh đã làm tốt hơn rất nhiều mỗi khi có bóng. Là người đội trưởng, đầu tàu tinh thần của cả đội, những thông điệp mà Ngọc Hải truyền tải sẽ là thứ doping quan trọng giúp toàn đội có được sự tự tin để vượt qua những thách thức ở phía trước. Với sự quyết tâm cùng khao khát được thể hiện ngay trong các buổi tập, tuyển Việt Nam hoàn toàn thoải mái và có đủ dũng khí để bước vào những trận đấu ở bảng B vòng loại 3 World Cup mà trước mắt là màn so tài gặp Ả Rập Xê Út vào 1 giờ ngày 3 tháng 9 tới. Tin tiếp theo, vì sao đội Ả Rập Xê Út muốn tấn công vào cánh phải của tuyển Việt Nam? Đội tuyển Ả Rập Xê Út gây bất ngờ khi chủ động chia sẻ một đoạn clip về cuộc họp nội bộ, phân tích về đội tuyển Việt Nam và không giấu giếm cả phương thức tấn công lên phần sân đối phương. Trong đó, ngoài việc đẩy cao đội hình, đội Ả Rập Xê Út tập trung triển khai bóng nhằm vào cánh phải, nách giữa hậu vệ phải Trọng Hoàng và trung vệ lệch phải Duy Mạnh. Đội Ả Rập Xê Út có cơ sở để khoét vào cánh này của tuyển Việt Nam. Đối thủ của chúng ta rất mạnh ở hai cánh, đặc biệt là cánh trái với nhân tố hết sức lợi hại là Salem Al-Dawsari. Tiền vệ chạy cánh 29 tuổi này đang thi đấu cho câu lạc bộ hàng đầu của Ả Rập Xê Út là Al Hilal Riyadh. Trong số 22 bàn mà tuyển Ả Rập Xê Út ghi được ở vòng loại thứ 2 World Cup 2022, Al-Dawsari đã ghi 5 bàn thắng. Cầu thủ có biệt danh là bùa hộ mệnh của Ả Rập Xê Út có hiệu suất ghi bàn đáng nể khi là cái tên duy nhất đội tuyển nước này lập công ở tất cả các giải đấu hàng đầu như Asian Cup, AFC Champions League, World Cup, FIFA Club World Cup và Thế vận hội. Salem Al-Dawsari nếu có thể trạng tốt nhất sẽ là chỗ dựa quan trọng cho tham vọng World Cup của đội Ả Rập Xê Út, theo như khẳng định của huấn luyện viên Herb Gana. Mục tiêu của chúng ta chắc chắn là World Cup 2022. Lối chơi ưa thích và trở thành sở trường của đội Ả Rập Xê Út là pressing tầm cao liên tục, chuyển đổi trạng thái hết sức linh hoạt.
Họ ít khi để mất bóng và luôn đẩy cao đội hình mà 6 trận thắng, 2 trận hòa ở vòng loại thứ 2 World Cup 2022 đã chứng minh đội bóng từng 5 lần dự World Cup này nguy hiểm như thế nào. Cánh trái của Ả Rập Xê Út rất mạnh, trong khi cánh phải của tuyển Việt Nam quả thực chưa vận hành nhuần nhuyễn như ông Park kỳ vọng. Tại vòng loại thứ 2 World Cup 2022, khi gặp những đội bóng mạnh, có trình độ vượt trội, lập tức đã xảy ra sai số ở cánh phải. Mối liên kết giữa Trọng Hoàng và Duy Mạnh vẫn có sự lỏng lẻo nhất định. Nhiều tình huống tấn công của đối phương thường nhắm vào khu vực này. 2 trong 3 bàn thua của tuyển Việt Nam trước đội UAE lượt về vòng loại World Cup 2022 cũng đến từ việc để đối phương khoan được vào nách phải. Dường như Trọng Hoàng đã có dấu hiệu của tuổi tác, không còn đủ sức nhanh để bám sát những cầu thủ giàu tốc độ của đối phương, còn Duy Mạnh vẫn chưa thể là chính mình sau một quãng thời gian phải điều trị chấn thương. Đội Ả Rập Xê Út đã nhìn thấy rõ nhược điểm này của tuyển Việt Nam và với sức mạnh nội tại sẵn có, việc huấn luyện viên Pep Guardiola tuyên bố thẳng thừng sẽ tấn công vào khu vực này của đối thủ cũng là điều dễ hiểu. Huấn luyện viên Ả Rập Xê Út khen ngợi Quế Hào Hải và Việt Nam nhưng khẳng định họ sẽ thắng. Huấn luyện viên Renat đã phát biểu trong buổi họp báo trước trận cụ thể như sau: Lần đầu tiên thì tôi xin chia sẻ rằng Ả Rập Xê Út tôn trọng tất cả mọi đối thủ tại bảng B. Tinh thần của các thủ Ả Rập Xê Út trước trận đấu với đội tuyển Việt Nam là cực kỳ tốt. Dù khó khăn đi thế nào đi chăng nữa, ông cũng cùng đội đặt ra mục tiêu chiến thắng hàng rào. Ngày hôm qua trước khi buổi họp báo diễn ra thì đội tuyển Ả Rập Xê Út cũng có một buổi tập ở trên sân thi đấu Mosul Park. Thời điểm mà chúng tôi được ghi hình thì đội tuyển của họ đang chia làm các nhóm đá ma rất vui vẻ. Nhưng theo quan sát thì họ đã set up sẵn rất nhiều thiết bị liên quan đến đá phạt hàng rào để rèn luyện các tình huống cố định bên ngoài vòng cao thủ đội tuyển Việt Nam. Tức là họ đã chuẩn bị cực kỳ kỹ và thực tế cho các phương án tấn công của chúng ta. Do đó đây cũng là một lưu ý mà hàng phòng ngự của đội tuyển Việt Nam cần phải tránh. Đặc biệt là những điểm phạm lỗi nhạy cảm ở ngay ngoài vòng cấm như thế này để hạn chế rủi ro cho khung thành của chúng ta. Tin tiếp theo, huấn luyện viên Park làm điều đặc biệt trước trận đánh lớn của đội tuyển Việt Nam. Không tạo áp lực nặng nề cho tuyển Việt Nam, thầy Park muốn các học trò đạt trạng thái tâm lý thoải mái trước khi bước vào trận đấu đầu tiên vòng loại thứ 3 World Cup 2022 trước đội chủ nhà Ả Rập Xê Út. Ông đã cầu nguyện cho đội của mình. Trong buổi tập thứ 3 của đội tuyển Việt Nam trên sân Shabab, huấn luyện viên Park Hang-seo đã đứng lui vào một khu vực khá kín đáo và cầu nguyện. Đây không phải lần đầu tiên các cầu thủ được chứng kiến hình ảnh này. Ông Park luôn mong muốn các học trò thi đấu thật tốt và gặp nhiều điều may mắn. Ông và đội tuyển Việt Nam đã bước vào ngày tập thứ 3 tại Ả Rập Xê Út với tâm thế khá thoải mái. Các cầu thủ đã thích ứng hoàn toàn được với điều kiện thời tiết và nhịp sinh học cũng không còn bị ảnh hưởng bởi múi giờ chênh lệch giữa hai quốc gia. Có một chi tiết nhỏ là khi phát hiện ra cổng của sân có một chỗ bị hở và có người lạ nhìn vào, chỉ là người dân chứ không phải là trinh sát của đội bạn, ông Park đã ra tận nơi tự tay đóng cửa. Chuyến đi sang Ả Rập Xê Út lần này, ông Park thiếu một trợ lý đắc lực là ông Kim Tae-min, người được giao phụ trách thu thập dữ liệu và phân tích kỹ thuật về các đối thủ của tuyển Việt Nam. Trợ lý Kim mới chỉ tiêm vaccine Covid-19 được một mũi nên không thể lên đường cùng đội tuyển Việt Nam. Tất cả những dữ liệu mà ông Kim thu thập rất bổ ích với huấn luyện viên Park Hang-seo và các thành viên khác. Ngày 31 tháng 8, đội tuyển một lần nữa xem lại băng hình và phân tích sâu thêm những điểm mạnh vượt trội của đội bạn. Các cầu thủ Ả Rập Xê Út ngoài thể lực sung mãn còn sở hữu kỹ thuật cá nhân cực tốt và trình độ rất giỏi. Họ tấn công đa dạng, mở cánh và khai triển bóng vào trung lộ đều rất hay. Tuy nhiên nếu tuyển Việt Nam chơi tập trung, tỉnh táo, biết cách khoét vào nách đối phương, vì hai hậu vệ biên thường dâng lên rất cao thì có thể sẽ tạo nên bất ngờ. Muốn làm được điều này, các cầu thủ Việt Nam phải có nền tảng thể lực tốt và rèn được kỹ miếng đánh, phòng thủ, tấn công sao cho thật sắc bén. Biết là Ả Rập Xê Út thì có một cái thành tích gần như là toàn thắng bất bại trong cái vòng loại thứ 2 để thấy họ sức mạnh của họ như thế nào. Và thậm chí là những cái trận đấu mà gặp những đối thủ yếu thì họ còn thay đổi đến 5-6 vị trí để thử nghiệm đội hình, thay đổi một cách liên tục. Và có một chi tiết là lần này thì họ chỉ giữ lại 2 tiền đạo ở phía trên mà thôi, còn giữ lại khá nhiều những tiền vệ. Đấy, thì mình cũng không hiểu là cái sơ đồ đội hình của họ sẽ sử dụng như thế nào. Nhưng mà từ cầu thủ số 9 của đội bóng này và cầu thủ số 7 của đội bóng này là 2 cầu thủ cực kỳ hay. Và cái màu áo chủ đạo của Ả Rập Xê Út là màu xanh thì nhiều khả năng là đội tuyển của chúng ta vẫn sẽ được mặc áo màu đỏ, cũng có thể là mặc áo màu trắng. Khi đội tuyển quốc gia Việt Nam bị đánh giá thấp hơn các đối thủ, hoặc nói theo cách khác là chơi với thế chiếu dưới. Vòng loại thứ 3 World Cup khu vực châu Á là một giải đấu rất khác, nơi hội tụ nhiều anh tài để chiến đấu cho tấm vé tham dự ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Không ai phủ nhận được rằng đội tuyển quốc gia Việt Nam đang là đội bóng yếu nhất bảng B. Tuy nhiên, nói vậy không có nghĩa là đang tự đánh giá thấp năng lực của đội tuyển. Cơ hội cho đoàn quân của thầy Park vẫn còn đó. Rồng vàng ở thời điểm hiện tại đang chơi bóng với tâm lý thoải mái hơn so với những đội tuyển khác trong bảng đấu. Vì là một đội được đánh giá thấp nên các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo phần nào giảm đi được những áp lực nhưng vẫn luôn khao khát một cách mãnh liệt về những chiến thắng.
Bất ngờ là điều không thể bị loại trừ. Với sơ đồ 343 hoặc có thể chuyển sang 352 dưới thời vị chiến lược gia sinh năm 1959, đội tuyển quốc gia Việt Nam luôn khiến cho các đối thủ phải gặp khó mỗi khi đối đầu. Thầy Park luôn chỉ đạo các học trò chủ động chơi thấp, phòng ngự chặt một cách đầy kỷ luật và chuyển trạng thái nhanh chóng khi có bóng và tận dụng tốt khả năng chuyền dài của tuyến dưới cũng như tốc độ của các cầu thủ tuyến trên. Từ một đội bóng tự tin, khinh thường rồng vàng trước trận đấu để rồi thất bại ra về. Trong bóng đá, khi trận đấu chưa bắt đầu thì mọi chuyện hoàn toàn có thể xảy ra. Đội bóng trong tay thầy Park luôn thực sự đáng gờm và tiềm tàng sự nguy hiểm. Ả Rập Xê Út tới đây hoàn toàn có thể trở thành nạn nhân nếu không biết dè chừng. Trong quá khứ, đội tuyển quốc gia Việt Nam từng khiến nhiều đội bóng tại châu Á đau đầu để tìm cách khắc chế. Đơn giản bởi họ luôn được tung hô, đưa lên trời mỗi dịp chạm trán thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Liên đoàn bóng đá Ả Rập cung cấp 720 vé cho cổ động viên Việt Nam vào sân. Những chiếc áo cờ đỏ sao vàng cùng nhau tự tay làm những đồ cổ vũ để sẵn sàng tiếp lửa cho đội tuyển Việt Nam. Việc có sự hiện diện của những khán giả Việt Nam ở trên sân, dù là số lượng không quá lớn, nhưng chắc chắn cũng khiến cho cao thủ của chúng ta có thêm động lực thi đấu. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh chiều nay. Các bạn đừng quên bấm đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo. Rồi mình cầm cái máy